chào các anh chị. Bạn có phải là yêu cái giá trị sống chân thành với nhau hay không? Bạn có phải là người yêu thiên nhiên, yêu cái sự sống và sinh khí ở trong không gian sống? Và video này tôi sẽ giới thiệu một cái mẫu gạch bông gió khá là đặc biệt, đó là mẫu Connect. Tiếng Việt dịch ra là sự kết nối, và chúng ta kết nối là phải có sự chân thành, phải có giá trị yêu thương với nhau nhé. Bởi vì cái sự kết nối với nhau, nếu như chúng ta đồng hành và chúng ta có những người bạn sống với nhau cùng những cái giá trị là yêu thương, chân thành và sống từ tâm, thì bao giờ chúng ta cũng sẽ có những người bạn và lan tỏa những cái năng lượng tích cực đến với nhiều người hơn, cho mọi người hơn. Và những cái công trình mà Viettiles đã cung cấp là một cái công trình mà mình làm bằng cái ứng dụng là đưa vào, thay vì cái không gian đó mà làm một cái bức tường kín mít thì nó sẽ để lại mùi hôi ở trong phòng tắm, thì đây là một cái không gian là tạo cái sinh khí và lấy gió trời để mà giao thoa ở bên trong, để bên trong cái ngôi nhà là cái phòng tắm hoặc là những công trình là phòng tắm thì tạo sinh khí hơn. Thì cái ứng dụng của trong gạch bông gió Connect này, các anh chị có thể là tạo làm cái mảng tường rào, hoặc là lan can, hoặc là làm vách ngăn, hoặc là làm những cái nơi mà phòng tắm thì đặc biệt rất là thông thoáng và tạo sinh khí cho cái công trình của mình. Và có những cái điều mà những anh chị khác hay sử dụng đến cái sản phẩm gạch bông gió này, bởi vì cái sản phẩm này chúng tôi nhắc lại là không nung nhiệt, không thải CO2 ra môi trường, và hoàn toàn những nguyên liệu mà chúng tôi làm ra là những cát và xi măng, và những cái nguyên liệu này là không có phải là đất nông nghiệp để mà trồng cây nuôi sống con người. Cho nên cái sản phẩm này, nếu như các anh chị sử dụng sản phẩm không nung nhiệt thì đó là một cái điều mà các anh chị đang chung tay với cộng đồng để bảo vệ môi trường. Và hiện tại với cái sản phẩm gạch bông gió này có 8 màu, hoặc là các anh chị cũng có thể mua bông gió màu trắng về để mà sơn những cái màu sắc theo cái yêu thích của mình. Ví dụ như màu đỏ, màu xanh, màu vàng thì cái băng tông màu sơn thì rất là nhiều, thì các anh chị có thể lấy để mà sơn kết hợp với nhau, tạo ra những cái mảng màu sắc mà các anh chị theo cái phong thủy của ngôi nhà của mình hoặc là công trình của mình. Và chúng tôi Viettiles luôn luôn muốn đồng hành với những kiến trúc sư và những công ty thiết kế, những công ty xây dựng, những người yêu cái đẹp và những người yêu thiên nhiên để tạo ra không gian sống. Thì nhân đây qua tôi cũng nói một cái câu chuyện về sự gắn kết và đồng hành ở trong công ty. Thì mỗi chúng ta là đến với một cái công ty hoặc là một tổ chức, cho dù là làm lãnh đạo hoặc là làm nhân viên hoặc là làm bộ phận ở trưởng phòng hoặc là những anh chị em là tạp vụ bảo vệ, đều có một cái nhiệm vụ và trách nhiệm. Nếu như chúng ta biết được điều đó, chúng ta hãy gắn kết và đồng lòng với nhau. Mỗi một cái ngóc ngách, nếu như là tạp vụ là có lau dọn những cái nơi mà làm việc sạch sẽ thì cũng tạo sinh khí cho anh chị em công nhân đến làm việc và cảm thấy vui tươi hơn. Và bảo vệ cũng vậy, tất cả chúng ta hãy gắn kết và đồng lòng với ban lãnh đạo với nhau để tạo nên một môi trường sống và chúng ta tạo ra giá trị nhiều hơn nữa nhé. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Mến chào các anh chị.